Chào mọi người, mình là Hùng Đức đây. Hôm nay mình muốn ngồi xuống tâm sự với anh em một câu chuyện rất cá nhân thôi. Đây là một hành trình mà mình đã phải trả một cái giá nó rất đắt để học được bài học của nó. Nó không phải là một bài giảng tài chính cao siêu gì đâu, mà chỉ đơn giản là những điều mình ước gì có ai đó đã nói cho mình biết ngay từ những ngày đầu. Đây chính xác là cái câu hỏi ám ảnh mình suốt mấy năm trời. Thật đấy, không phải vì mình tiêu hoang, cũng chẳng phải vì mình không cố gắng. Vấn đề chỉ là mình chưa bao giờ thật sự chủ động nghĩ về tiền. Và cái sự chưa bao giờ đó, nó đã khiến mình trả giá theo một cách mà mình không thể nào ngờ tới. Quay ngược lại thời gian một chút nhá. Cái hành trình này của mình ấy, nó bắt đầu từ những ngày đầu tiên đi làm với một ảo tưởng ngọt ngào về sự kiểm soát tài chính. Năm đầu tiên đi làm, lương của mình là 8 triệu. Con số này bây giờ nghe có thể không lớn, nhưng với mình lúc đó, nó là cả một gia tài. Cảm giác lần đầu tiên trong đời cầm trên tay đồng tiền do chính mồ hôi công sức mình làm ra, nó phẩy lắm. Mình thuê một cái phòng trọ nhỏ, hết 2 triệu, ăn thì cơm bùi gần công ty, đi làm thì bằng con xe máy cà tàng. Ấy thế mà cuối tháng, mình vẫn dư ra được một khoản nho nhỏ. Mình cứ thế quẳng nó vào tài khoản tiết kiệm rồi quên bẵng đi. Lúc đấy nhá, mình cứ ngỡ là mình đang quản lý tiền bạc giỏi giang lắm. Nhưng mà nhiều năm sau này nhìn lại, mình mới nhận ra một sự thật nó hơi phũ phàng một chút. Sự thật là gì? Là khi mình không có nhiều lựa chọn để mà tiêu xài ấy, thì tự khắc mình sẽ chẳng tiêu pha gì nhiều. Chẳng cần hệ thống, chẳng cần kỷ luật gì sất. Mọi thứ nó cứ thế trôi đi một cách ổn thỏa. Nhưng mà anh em biết đấy, hoàn cảnh thì nó đâu có bao giờ đứng yên một chỗ. Và rồi, khi thu nhập của mình bắt đầu tăng lên, một cái bẫy vô hình nó đã lặng lẽ xuất hiện mà mình không hề hay biết. Năm thứ 2, lương mình lên 12 triệu, năm thứ 3 là 15, và đến năm thứ 4 thì mình kiếm được 20 triệu một tháng. Nghe có vẻ là một hành trình khá là thành công, đúng không? Tiến bộ rõ rệt mà. Cái cảm giác lúc đó, nói thật là tuyệt vời. Mỗi lần nhận thông báo tăng lương là một lần mình thấy được công nhận. Nó như một lời khẳng định là mày đang đi đúng hướng rồi đấy, mày đang phát triển rồi đấy. Và cứ mỗi lần lương tăng, cuộc sống của mình cũng tự động được nâng cấp theo. Chuyển đến một phòng trọ rộng hơn một tẹo, mua một cái laptop mới xịn hơn, bắt đầu lười đi xe máy, chuyển qua đi Grab cho tiện. Thỉnh thoảng ra quán cà phê ngồi làm việc cho có không khí. Rồi cuối tuần thì tự thưởng cho mình vài món đồ nhỏ nhỏ vì đã làm việc căng thẳng cả tuần. Tất cả những quyết định đấy, nếu mà xét riêng lẻ, thì nó đều có lý do chính đáng cả. Vấn đề là ở chỗ này. Khi mình cộng tất cả những cái khoản chính đáng đó lại, mình mới giật mình nhận ra là chi phí của mình nó đã tăng nhanh hơn cả lương. Nó không phải là một quyết định chi tiêu lớn nào cả, mà nó là tổng hợp của hàng chục, hàng trăm những thay đổi nhỏ nhặt diễn ra từng ngày. Lương của mình tăng gấp đôi rưỡi so với lúc đầu, nhưng cuối tháng mình vẫn thấy lo lắng y như cũ. Lúc đó, mình thực sự không nhận ra vấn đề đâu. Mình chỉ thấy lạ thôi. Tại sao mình cố gắng nhiều như thế mà mọi thứ nó vẫn cứ dậm chân tại chỗ? Và rồi, một ý nghĩ nó lóe lên trong đầu mình. Hay là mình thử đầu tư xem sao? Ý tưởng này nó cứ lớn dần lên. Càng tìm hiểu, mình lại càng thấy hứng khởi. Mình nhìn thấy một cơ hội. Và cái cảm giác lúc đó nó rõ ràng lắm. Rằng thị trường đang đi đúng hướng. Rằng nếu mình không vào tiền ngay bây giờ, mình sẽ bỏ lỡ mất cơ hội đổi đời. Và thế là mình đã quyết định tất tay. Mình dồn gần như toàn bộ số tiền tiết kiệm bao năm của mình và còn vay thêm một khoản nữa. Cái đêm mà mình đưa ra quyết định đó ấy, mình đã ngủ rất ngon vì mình tin chắc một điều rằng mình đã làm đúng. Nhưng cuộc đời mà, nó đâu có như là mơ. Mọi thứ đã đi ngược lại hoàn toàn. Thị trường quay xe, khoản đầu tư của mình mất giá không phanh, trong khi khoản vay thì vẫn tính lãi đều đặn từng tháng. Cái cảm giác vừa phải tỏ ra bình thường ở công ty, vừa phải gánh một cái gánh nặng khổng lồ trong đầu mà không thể chia sẻ với bất kỳ ai, thực sự là nó ngột ngạt kinh khủng. Cho đến một tối, mình không thể chịu đựng được nữa. Mình quyết định phải ngồi xuống và đối mặt với sự thật, không trốn tránh, không để sang ngày mai nữa. Ngay bây giờ, ngay lúc này, mình bắt đầu đặt ra từng câu hỏi cho chính mình. Câu đầu tiên, tại sao? Tại sao cứ mỗi lần lương tăng thì tiền lại bay hơi nhanh hơn? Khi nhìn lại, mình thấy rõ một cái quy luật đáng sợ. Lương của mình tăng bao nhiêu thì chi phí của mình nó cũng tự động phình ra bấy nhiêu, gần như là một phản xạ tự nhiên, không có gì cản được. Câu hỏi tiếp theo, mình nhớ lại mấy người đồng nghiệp cũ từng bị công ty cho nghỉ việc. Những người có một khoản tiết kiệm dự phòng ấy, họ có thể bình tĩnh tìm kiếm cơ hội mới tốt hơn. Còn những người không có gì, họ buộc phải chấp nhận bất kỳ công việc nào được đề nghị. Mình chưa bao giờ nghĩ rằng mình cũng chẳng khác gì họ khi sóng gió ập đến. Câu hỏi này khiến mình phải suy nghĩ rất lâu. Không phải vì mình không biết đến rủi ro, ai mà chẳng biết. Vấn đề là mình đã quá tự tin vào phán đoán của bản thân. Cái cảm giác cơ hội này không đến lần hai đã khiến mình bịt tai, bịt mắt trước tất cả các dấu hiệu cảnh báo. Sau tất cả những câu hỏi đó, câu trả lời chung nó hiện ra và nó đơn giản đến không ngờ. Chẳng có gì cao siêu cả, chỉ là mình chưa bao giờ thật sự chủ động. Mình cứ để mọi thứ tự trôi
và cứ ngây thơ nghĩ rằng chỉ cần mình làm việc chăm chỉ hơn, mọi thứ sẽ tự khắc ổn thôi. Sau cái đêm định mệnh đó, mình bắt đầu tìm hiểu một cách cực kỳ nghiêm túc về tài chính cá nhân. Và mình đã tìm ra một hệ thống, một cách để mỗi đồng tiền mình làm ra đều biết rõ nhiệm vụ của nó là gì. Phương pháp này rất nổi tiếng, nó gọi là phương pháp 6 chiếc hũ. Về cơ bản, nó chia thu nhập của mình thành 6 phần. Mỗi phần hay là mỗi hũ, nó có một mục đích rõ ràng và được phân bổ theo một tỷ lệ nhất định. Để mình giải thích kỹ hơn một chút nhé. Đầu tiên, cái hũ lớn nhất, 55% thu nhập là dành cho nhu yếu phẩm. Đây là tiền nhà, tiền ăn, xăng xe, điện nước. Nói chung là tất cả những gì phải chi để duy trì cuộc sống cơ bản. Tiếp theo, cực kỳ quan trọng, là 10% cho hũ tự do tài chính. Đây là cái hũ tiền không bao giờ được tiêu, chỉ dùng để đầu tư, để tiền đẻ ra tiền. Nó chính là câu trả lời cho cú all in ngu ngốc của mình ngày trước. Thay vì đặt cược tất cả, mình học cách xây dựng từ từ, bền vững. 10% nữa là cho hũ giáo dục. Đây là khoản đầu tư vào chính bản thân mình. Mua sách này, tham gia khóa học này, bất cứ thứ gì giúp mình giỏi hơn và từ đó kiếm được nhiều tiền hơn. Rồi đến hũ tiết kiệm dài hạn cũng 10%. Đây chính là tấm lưới an toàn mà mình đã từng không có. Nó dành cho những mục tiêu lớn như mua nhà hoặc cho những lúc khẩn cấp như mất việc. Sau đó là 10% cho hũ hưởng thụ. Cái hũ này mới hay này. Nó cho phép mình tiêu tiền vào những thứ mình thích mà không cảm thấy tội lỗi. Đi du lịch, mua món đồ công nghệ, cứ dùng tiền trong hũ này mà tiêu. Cuối cùng, 5% còn lại là cho hũ trò đi, để giúp đỡ gia đình, bạn bè hoặc làm từ thiện. Lần đầu tiên mình áp dụng cái phương pháp này, nói thật là thất bại. Cái hũ chi tiêu thiết yếu 55% của mình, nó vỡ ngay từ tuần thứ 2. Lúc đầu mình cũng thấy hụt hẫng lắm, nhưng rồi mình nhận ra một điều quan trọng hơn. Đây là lần đầu tiên mình biết chính xác là nó vỡ ở đâu. Trước đây, tiền của mình cũng hết, nhưng mình chịu, không biết tại sao. Còn bây giờ, mình đã biết rồi. Và khi đã biết vấn đề ở đâu, đó chính là điểm khởi đầu để sửa chữa nó. Cuối cùng, tất cả những gì mình đã trải qua và học được, nó đều quy về một sự thay đổi cốt lõi trong tư duy. Đó là sự khác biệt giữa chủ động và bị động. Hồi lương 8 triệu, mình sống vừa vặn là vì hoàn cảnh đã quản lý tiền thay mình. Bây giờ, khi lương cao hơn, mình phải là người chủ động tạo ra cái sự vừa vặn đó. Nếu anh em đang ở giai đoạn đầu của sự nghiệp, đây chính là thời điểm tốt nhất để xây dựng một hệ thống cho riêng mình. Còn nếu anh em đang ở đâu đó giữa hành trình, lương đã tăng nhưng vẫn cảm thấy thiếu thốn, mình chỉ muốn nói rằng mình thực sự hiểu cảm giác đó và nó sẽ không kéo dài mãi đâu nếu chúng ta dám nhìn thẳng vào nó. Nếu câu chuyện này có ích cho mọi người, hãy để lại cho mình một like nhé và subscribe để không bỏ lỡ những câu chuyện tiếp theo. Hẹn gặp lại mọi người ở video sau.